Hãy nhìn khoảnh khắc này, khi chiếc xe tải vừa lách qua gầm cầu, toàn bộ hàng trên thùng bất ngờ bật tung và rơi thẳng xuống cao tốc. Chỉ cần chậm nửa nhịp thôi là xe phía sau khó tránh khỏi va chạm. Điều gì đã dẫn đến cú rơi nguy hiểm này? Xem hết video để hiểu trọn câu chuyện đến, và nếu bạn thích những phân tích thực tế như thế này, đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những tình huống tiếp theo. Anh em nhìn vào đoạn đèo này mà xem, đường thì quanh co, dốc lại gắt. Vậy mà chiếc xe con phía trước cứ đánh lái sang trái sang phải như cố tình không cho chiếc xe 16 chỗ phía sau vượt lên. Mỗi lần xe 6 nhích nhẹ là xe con lập tức chặn đầu, tạo thành một thế đối đầu đầy khó hiểu. Trong bối cảnh đường đèo hiểm trở như thế này, chỉ cần một pha xử lý chậm nửa nhịp là đủ khiến tình huống chuyển sang hướng chẳng ai muốn nhìn thấy. Xe 16 chỗ rõ ràng đang mất kiên nhẫn, anh em nhìn là thấy ngay, tài xế liên tục tìm khoảng hở để vượt, nhưng đoạn này lại có vạch vàng liền, tuyệt đối không được lấn sang làn ngược chiều. Thế mà chiếc xe con vẫn ép sát từng cm, khiến xe 16 chỗ không còn cách xử lý nào ngoài việc phải giữ theo sau. Trên đường đèo mà bị chặn bất ngờ như vậy, chỉ một cú giả thắng gấp cũng đủ làm toàn bộ xe phía sau chao đảo. Rồi bất ngờ xe con lại giả thắng ngay khúc qua, khiến xe 16 chỗ bị đẩy vào thế giật mình, phải đánh lái giữ thăng bằng. Tình huống này mà lệch nhẹ một bên là va quệt xảy ra ngay. Những xe chạy phía sau thì chỉ biết nín thở, bởi không ai dám vượt lên khi hai chiếc này đang hơn thua như thế. Đèo dốc vốn đã thiếu tầm nhìn, mà chạy kiểu này chẳng khác gì tự đẩy bản thân vào một ván cực đầy rủi ro. Không rõ giữa hai bên đã có chuyện gì trước đó, nhưng nhìn cách họ xử lý thì thấy cảm xúc đang lấn át hết lý trí. Xe 16 chỗ càng lúc càng muốn vượt, còn xe con thì cứ nhất quyết không chót ép lại mỗi khi thấy đối phương nhích lên. Cả đoạn đều biến thành màn truy đuổi không ai chịu nhường ai. Mà anh em biết rồi đấy, trên đường mà cái tôi lớn hơn cái tay lái thì mọi biến cố chỉ còn tính bằng giây. Đến đoạn qua gắt có vạch vàng liền, xe 16 chỗ vẫn cố gắng tìm khe thoáng, nhưng xe con lại đánh lái rất gắt khiến khoảng cách giữa hai xe chỉ còn vừa đủ đầu ngón tay. Những chiếc xe chạy phía sau lúc này cũng bị ảnh hưởng, phải chạy chậm lại vì sợ chỉ cần hai ông này chạm nhẹ là cả đoàn phải xử lý theo. Trên những cung đường hẹp như vậy, đôi khi không phải do yếu tay mà do con đường không cho phép liều thêm. Tưởng đâu đến đoạn trống này xe 16 chỗ sẽ vượt được, nhưng chiếc xe còn lại tiếp tục chen khiến nỗ lực ấy thất bại. Cuộc rượt đuổi kéo dài suốt đoạn đèo, căng đến mức người xem cũng thấy hồi hộp thay. Mỗi cú giả thắng, mỗi lần ép lái đều như đang thử vận may của cả hai. Trên những cung đường quanh co, có lúc buông một nhịp lại giữ được cả hành trình bình yên cho chính mình và những người đang vô tình bị cuốn theo phía sau. Anh em nhìn vào khúc ngoặt gắt này mà xem, đường thì hẹp, tầm nhìn phía trước bị che gần như toàn bộ, vậy mà chiếc xe khách lại cố vượt ngay đúng đoạn vòng cong nguy hiểm nhất. Khi xe khách lấn sang làn đối diện, anh em thấy rõ chiếc xe gắn cam ở chiều ngược lại không còn chút khoảng trống nào để né tránh. Mọi thứ xảy ra chỉ trong vài nhịp tim, lệch tay lái nửa gang là chuyện xấu đến ngay. Trên những đoạn đường uốn cong như thế này, sự nóng vội đôi khi chỉ khiến cả chuyến đi đổi màu theo cách không ai muốn. Khoảnh khắc xe khách quật thẳng sang làn ngược chiều, hình ảnh trong cam rung lên khi cú va chạm xảy ra, nghe thôi mà anh em cũng thấy rùng mình. Những đoạn vòng cong kiểu này vốn đã khó lường, nhưng khi một chiếc xe lớn chọn vượt bằng mọi giá, cả hai chiều giao thông đều bị đẩy vào thế không có lối thoát. Chỉ vài giây thiếu bình tĩnh đã biến đoạn đường quen thuộc thành điểm dừng đầy tiếc nuối. Những câu chuyện như vậy luôn nhắc anh em rằng có những khúc ngoặt chỉ hợp với sự chậm lại đúng lúc. Anh em nhìn vào đoạn đường này mà xem, xe đang chạy bình thường thì bất ngờ một chiếc ô tô trắng lao tới với tốc độ rất cao. Chỉ trong tích tắc, nó trượt sang đúng làn của chiếc xe gắn cam, khiến tài xế phía sau chỉ còn kịp siết vô đến lăng chứ không thể tránh. Khúc đường thẳng tưởng như an toàn lại trở thành điểm chạm đầy bất ngờ, nơi một sai lầm nhỏ ở tốc độ lớn có thể khiến tất cả đảo chiều theo cách không ai muốn đối mặt. Anh em tua chậm lại sẽ thấy chiếc xe trắng gần như mất hoàn toàn khả năng làm chủ tốc độ. Nó lao thẳng qua vạch chia làn và đâm trực diện vào xe gắn cam, mạnh đến mức người xem cũng phải giật mình. Đây là kiểu va chạm mà phía xe gắn cam không hề có lựa chọn nào khác, bởi khoảng cách quá ngắn và hướng lao tới quá bất ngờ. Những khoảnh khắc như vậy luôn nhắc anh em rằng chỉ một cú vọt ga sai thời điểm là đủ khiến con đường bình yên trở nên hỗn loạn. Trong khi xe trắng lao đến như mũi tên, xe gắn cam hoàn toàn bị đặt vào thế bất khả kháng. Anh em thấy rõ xe gắn cam vẫn giữ đúng làn, đúng hướng, nhưng chiếc xe trắng lại tự tạo ra tình huống dẫn tới cú va chạm. Ở tốc độ cao, chỉ một sai lệch nhỏ cũng tạo thành hậu quả lớn, và điều đáng sợ là phía ngược chiều không có cơ hội nào để né tránh. Có những sai lầm không chỉ đánh đổi bằng kim loại méo mà bằng cả những thứ khó nói thành lời. Nhìn lại toàn bộ diễn biến, anh em dễ thấy chiếc xe trắng đã tự đặt mình vào tình huống nguy hiểm rồi kéo theo cả người khác vào vòng xoáy ấy. Xe gắn cam không hề sai, bởi họ không có cơ hội xử lý nào ngoài việc chịu cú va chạm trực diện. Nhưng câu chuyện này không phải để đổ lỗi ai, mà để anh em thấy rõ ràng trên đường, tốc độ chỉ đẹp khi đi kèm sự tỉnh táo. Một khoảnh khắc vượt quá giới hạn đôi khi lấy đi nhiều thứ hơn những gì một người dám đánh đổi. Anh em nhìn vào đoạn cao tốc này mà xem, xe cộ đang chạy ổn định thì bất ngờ phía trên cây cầu xuất hiện một cú va mạnh, rồi ngay sau đó là những vật thể rơi thẳng xuống mặt đường. Tôi chậm lại mới thấy chiếc xe tải chở hàng vừa chui qua gầm cầu đã vượt quá chiều cao giới hạn, khiến phần hàng va vào thành cầu và bật tung xuống. Tình huống diễn ra trong vài giây ngắn ngủi nhưng đủ khiến bất kỳ ai cũng lạnh gáy, vì chỉ cần một xe phía sau mất bình tĩnh thì cao tốc đã thành hỗn loạn ngay lập tức.
Ngay khoảnh khắc hàng rơi xuống, hai chiếc xe chạy phía sau đã phản xạ cực nhanh, lách nhẹ sang bên để tránh, và chính sự bình tĩnh đó đã cứu họ khỏi một pha va chạm mà chỉ nghĩ thôi cũng thấy rụng người. Còn chiếc xe tải kia thì rõ ràng tự đưa mình và người khác vào nguy hiểm khi không kiểm tra chiều cao trước khi đi dưới cầu, để rồi hàng hóa bung ra và đe dọa cả đoạn đường. Câu chuyện tiếp nối từ cú va ấy khiến anh em hiểu rằng trên cao tốc, đôi khi chỉ thiếu một cái nhìn kỹ trước khi chạy là đủ khiến cả chuyến đi đổi màu theo cách rất khó quên. Anh em nhìn cảnh trước cửa tiệm tạp hóa đông đúc này mà xem. Người đàn ông dựng xe ngay trước cửa để vào mua đồ thì bất ngờ từ phía bên cạnh xuất hiện một bàn chân chìa ra, đá mạnh vào bao hàng màu đỏ treo trên xe. Chỉ trong tích tắc, chiếc xe bị hất văng ra đường, lăn đúng vào mép nơi xe cộ đang di chuyển. Tình huống tưởng nhỏ nhưng lại đầy hiểm nguy, vì chỉ cần lúc đó có một chiếc xe tải hay container chạy qua thì câu chuyện đã rẽ sang hướng chẳng ai dám nghĩ tới. Tôi chậm lại mới thấy hành động ấy gần như không có lý do rõ ràng, chỉ thấy nét mặt của người đàn ông đá vào xe đầy bực bội, như thể khó chịu vì ai đó đứng nhầm chỗ. Chiếc xe bị quật đổ còn anh chủ xe thì hốt hoảng chạy ra dựng dậy. May mà thời điểm đó đường không quá đông nên không xảy ra hậu quả nghiêm trọng. Nhưng chính khoảnh khắc thoát nạn ấy lại khiến anh em hiểu rằng đôi khi chỉ một hành động bộc phát trong lúc nóng này cũng đủ biến một góc phố yên bình thành điểm nguy hiểm mà chẳng ai mong phải nhắc lại. Anh em nhìn vào đoạn đường này mà xem, chiếc xe gắn camera đang chạy đúng làn thì bất ngờ phía trước xuất hiện một chiếc xe cảnh sát giao thông đi ngược chiều tiến thẳng đến rồi dừng ngay trước đầu xe, như muốn yêu cầu tài xế dừng lại để kiểm tra nồng độ cồn. Tình huống diễn ra bất ngờ khiến chiếc xe gắn cam gần như chỉ còn cách phanh gấp để tránh va chạm. Trên đường đang lưu thông, một cú dừng đột ngột như vậy luôn khiến người đi sau thót tim, vì chỉ lệch một nhịp là dễ thành chuyện không ai muốn nhắc lại. Khi xe dừng hẳn, anh em sẽ thấy giữa tài xế và lực lượng chức năng bắt đầu có cuộc trao đổi qua lại. Tài xế dường như không hài lòng vì chiếc xe cảnh sát phải lấn sang làn ngược chiều để chặn đầu, còn phía cảnh sát thì yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn theo quy định. Tình huống căng ở chỗ cách tiếp cận khiến tài xế giật mình, và chỉ cần lúc đó phía sau có xe chạy nhanh thì nguy cơ va quẹt rất cao. Những khoảnh khắc như vậy mới thấy rằng xử lý trên đường luôn cần vừa cứng, vừa hợp lý để tránh làm xáo trộn dòng xe đang di chuyển. Cuộc trao đổi kéo dài một lúc trước khi chiếc xe gắn camera được cho đi tiếp, nhưng cảm giác bối rối vẫn còn đọng lại trên nét mặt tài xế. Anh em xem lại sẽ thấy rõ, trong khoảnh khắc xe bị chặn ngang, mọi thứ diễn ra rất nhanh và chỉ cần chậm phản xạ nửa giây là hậu quả khó lường. Dù mục đích kiểm tra là đúng, nhưng cách tiếp cận bất ngờ giữa dòng xe đông đôi khi tạo ra nhiều áp lực không cần thiết. Và chỉ những tình huống như thế này nhắc anh em rằng sự thận trọng luôn giúp mọi thứ diễn ra êm hơn rất nhiều. Anh em nhìn vào khúc rẽ này mà xem, chiếc ô tô đang chuẩn bị đánh lái vào đường nhánh thì bất ngờ một người đàn ông chạy xe máy theo chiều ngược lại cũng lao vào đoạn cong ấy, nhưng lại đi sai làn hoàn toàn. Điều khó hiểu là thay vì né sang hoặc nhường đường, người này cứ cố ép chiếc ô tô phải dừng lại, như muốn gây sự. Rồi ngay trước mắt bao người, anh ta dựng xe máy ngay giữa đường và bỏ đi vào lề, khiến cả đoạn rẽ bị chặn cứng. Một khoảnh khắc cố chấp như vậy chỉ cần lệch nửa nhịp là đủ làm cả hai bên gặp chuyện chẳng ai muốn đối mặt. Chiếc ô tô lúc đó gần như không thể nhúc nhích vì chiếc xe máy chắn ngang, còn người đàn ông thì thản nhiên bỏ mặc chiếc xe nằm giữa đường như không liên quan. Dù rõ ràng đi sai làn, không đội mũ bảo hiểm và còn dừng xe giữa lối rẽ, anh ta vẫn nhất quyết không nhận mình sai. Những phương tiện phía sau chỉ biết chờ đợi, bởi chỉ cần cố lách là nguy cơ va quẹt sẽ tăng lên ngay. Và chính sự ngang bướng đó lại khiến anh em hiểu rằng trên đường, chỉ một chút cứng đầu cũng đủ biến một khúc rẽ nhỏ thành điểm nóng mà ai đi qua cũng ngán ngẩm. Anh em nhìn vào con ngõ nhỏ này mà xem, xe cộ trên nhau chỉ vừa đủ lọt. Vậy mà bác tài trong đoạn clip lại lùi xe như đang ở bãi rộng. Vừa đánh lái được vài nhịp thì chiếc xe phía sau cộp một cái, bị lùi trúng rõ ràng. Tưởng bác tài sẽ dừng lại kiểm tra, ai ngờ chỉ vài giây sau, bác tiếp tục nhấn ga lùi thêm và cú va thứ hai lại xảy ra, lần này trúng luôn chiếc xe ngay sau lưng. Trong không gian hẹp thế này, mỗi cú nhích đều mang theo rủi ro khó lường, đặc biệt là khi người cầm lái không quan sát đủ. Tôi chậm lại mới thấy bác tài dường như không quan sát gương, cũng không biết xe mình đang áp sát vào đâu, khiến hai chiếc xe vô tình trở thành nạn nhân liên tiếp. Ngõ nhỏ thì tầm nhìn hạn chế, mà lùi xe lại cần sự bình tĩnh và quan sát liên tục, chỉ cần lệch nhẹ là hậu quả đến ngay. May mắn là cả hai cú va đều không tạo thiệt hại lớn, nhưng những phút lúng túng ấy đủ khiến anh em hiểu rằng trong không gian chật hẹp, một thao tác thừa tự tin lại dễ biến thành giây phút khiến ai cũng phải thở dài. Anh em nhìn vào đoạn đường này mà xem, chiếc xe màu trắng đang chạy ổn định thì bất ngờ từ làn bên cạnh một chiếc xe tải lao lên vượt ẩu, tạt ngang sát đến mức gương chiếu hậu bị quệt mạnh và gập hẳn vào trong. Mọi thứ xảy ra nhanh đến nỗi tài xế xe trắng chỉ kịp giật mình giữ lái, chứ va chạm mạnh hơn chút nữa là thân xe đã bị cuốn vào hông tải rồi. Trong khoảnh khắc hỗn loạn đó, anh em sẽ thấy rõ chỉ một cú vượt thiếu quan sát đã đủ khiến cả đoạn đường bị đặt vào tình huống chẳng ai muốn trải qua. Tôi chậm lại một chút, anh em sẽ thấy chiếc xe tải sau khi tạt trúng gương xe trắng thì tiếp tục chạy thẳng, bỏ lại người phía sau loay hoay kiểm tra thiệt hại. Gương gập vào trong chứng tỏ lực va rất mạnh, và nếu lúc ấy xe trắng đánh lái xử lý không kịp thì hậu của đâu chỉ dừng lại ở cái gương. Trên đường đông, một cú vượt thiếu kiềm chế không chỉ khiến người khác bất ngờ mà còn dễ biến thành chuỗi rủi ro liên tiếp. Và chỉ những giây thoát nạn như vậy lại nhắc anh em rằng trên đường, có những hành động nhỏ nhưng đủ làm đổi cả sắc mặt của một hành trình. Nhìn lại toàn cảnh, nguyên nhân đã khá rõ ràng, nhưng mỗi người sẽ có một cách nhìn khác nhau về trách nhiệm và cách xử lý. Bạn đánh giá lỗi thuộc về ai nhiều hơn?
bình luận trao đổi thêm nhé. Và nếu bạn thấy nội dung mang lại giá trị, hãy ấn thích và theo dõi kênh để tiếp tục cùng phân tích những tình huống giao thông đáng chú ý khác.